kẻ mạnh ở đây có lẽ chỉ là cái cớ để cô tự lừa dối lòng mình mà thôi. Ha ha, Vô Nhị, tôi ăn ngay nói thẳng nên có thể đi thẳng vào vấn đề, nói ra người cô thích nhất là ai. Vô Nhị ăn nói sang sảng làm tâm trí của Bạch Linh như bị tác động mạnh, nét mặt của cô ta chợt có biến chuyển lạ. Lúc này bên dưới đấu trường tình hình cuộc chiến cũng đã bước sang giai đoạn mới. Thiết Sư Nam sau khi dung loạt đòn thăm thú thực lực của Hoài Không giờ đây đã thay đổi chiến thuật, anh ta tung mình lên không xúc thế một đòn tấn công thực sự. Không câu giờ của khán giả đang hóng hớt trên khán đài, Thiết Sư Nam hai tay xuất ra cuồng sư trục nhật trong thiết sát quyền như thiên tướng giáng xuống đầu Hoài Không, nhưng dù cuồng sư trục nhật thế bạo lực mạnh là thế mà Hoài Không vẫn ung dung đón đỡ như không. Không những thế, chiêu thế vừa tận Thiết Sư Nam còn bị Hoài Không thổ kình chấn lui, còn anh ta vẫn đứng yên tại chỗ không lui một bước nào. Đám người Tây Linh Tiếu Phật ngồi bên trên thấy vậy thì được cớ nói lời châm chọc. Mười mấy chiêu đã qua rồi mà Thiết Sư Nam tấn công không lọt, hơn nữa tên Hoài Không đó chỉ thủ không công, nếu hắn ta phản công thì chưa chắc gì Thiết Sư Nam đỡ được một đòn của y quá, ha ha. Thấy bàn bên nói chuyện, Nam Mạn Gia Cát cũng ngứa mỏ nói leo vào. Sa môn chủ nói lời này là không có đúng rồi, mọi người còn nhớ Sư Vương Bảo này còn có một kỳ chiêu bách chiến bách thắng có tên là thú tâm nộ hống. Trưởng môn phái Cùng Sơn nghe vậy cũng nói đế vào. Ta nghe nói chiêu này hung tàn vô cùng, theo tôi thấy Bắc Giã Hùng Sư lúc sinh tiền đã yêu thương Thiết Sư Nam như vậy thì chưa chắc đã truyền lại cho y một chiêu hại người hại mình này, có thể chúng ta đã uổng công đi chuyến này rồi. Các trưởng môn sớm biết Sư Vương Bảo lần này mời họ đến xem trận chiến là để dàn mặt thị uy, nên ai ai cũng tỏ ra không ưng, cứ hễ có dịp là lại tuôn ra những lời châm biếm. Vợ Thiết Sư Nam là Ngân Băng đứng gần đã nghe được hết nhưng vẫn dằn lòng không để mất phong thái chủ nhà. Cô ta vẫn dùng lời lẽ nho nhã đối đáp với bọn người này. Miền Bắc phong hàn, các vị sao không uống vài ly cho ấm cái con người của mình lên đi. Tiểu tử, ngươi có sợ thiếu bảo chủ của ngươi trận này sẽ bại không? Đúng là đồ chết tiệt. Thấy bà chủ đã nén nhịn nói lời lịch thiệp mà đám khách mời vẫn chẳng coi ra gì, Tả Sư nóng mặt vô cùng, hắn ta lập tức đuổi tên đang đánh trống ra rồi giành việc về mình. Người đánh trống có thần mà không có khí, cút ra để ta dong trống trợ thế cho thiếu bảo chủ. Hôm nay ngài nhất định phải đăng xuất cho bằng được Hoài Không. Đúng là đúng người đúng việc có khác. Tiếng trống lúc này hối hả tạo ra khi thế thôi thúc Thiết Sư Nam hơn hẳn. Tinh thần Thiết Sư Nam phấn chấn dẫn động chiến ý cuồng thăng trở lại. Thiết Sư Nam ngoài tinh thần máu chiến còn cảm nhận được trên vai mình lúc này đang mang vác cả sự nghiệp của Sư Vương Bảo. Anh ta không có quyền dừng lại. Một động tác xoay người rất gấp này mang theo chiêu số vô cùng hung manh trong thiết sát quyền. Nó có tên là Thiết Sát Hùng Sư. Đối diện với mãnh chiêu này, Hoài không còn vẻ mặt ung dung như trước, hai mắt anh ta trao lại đồng thời vận kình đề thăng nội lực sẵn sàng ứng chiến. Chiêu này của Thiết Sư Nam ắt phải kinh khiếp lắm vì chân của Hoài không đã được anh ta dậm mạnh xuống đất làm nứt cả sàn của giáo trường. Một tiếng bốp to tướng vang lên, tay của Thiết Sư Nam đã được đặt ngay ngắn trên ngực của Hoài không. Những người có mặt trên giáo trường không ai không tỏ ra kinh ngạc. Hoài không, tên điên này sao lại không đỡ đòn chứ? Ha ha, Hoài không thua là chắc rồi. Ô, tên Hoài không đang làm cái quái gì vậy? Khác với vẻ hứng khởi của đám lâu la Sư Vương Bảo, Tây Linh Tiếu Phật già đầu hơn nên thấy có chuyện ẩn tình. Ở bên dưới giáo trường, Thiết Sư Nam đang bực bội thoá mạ Hoài không. Đồ khốn kiếp, ngươi dám dùng ngực để đỡ chiêu của ta sao? Tại sao ngươi không tỏ ra một chút đau đớn nào cho hợp cảnh hợp tình hết vậy? Thấy biểu hiện của Hoài không như vậy, Thiết Sư Nam tỏ ra hết sức cay cú. Hoài không cũng lập tức trả lời cho hắn ta ngay. Tim của ta đã được đúc luyện xong rồi, nó bây giờ còn rắn giỏi hơn cả sắt thép. Nhảm nhí, tim của ngươi đã được định sẵn làm thức ăn cho sư tử rồi. Thiết Sư Nam nghe Hoài không khoe mẽ bản lĩnh thì điên tiết vung quyền tấn công tiếp. Hoài không đưa tay lên đỡ, nhưng lần này anh ta còn vung chân xuất cước chứ không để yên như trước. Hành động lần này của Hoài không quá bất ngờ làm Thiết Sư Nam lập tức trúng chiêu bị bức ra xa. Con sư tử thấy chủ bị người ta đánh liền xông thẳng vào tính xuyên thủng Hoài không. Để ta xem tim sư tử có như ngươi nói là cuồng là bá không. Hoài không hạ mình xuống thủ thế rồi tung một cú đấm vào giữa ngực của con hung thú. Sau tiếng bốp to tướng là một vật đỏ hòn như máu văng bắn ra hướng thẳng vào Thiết Sư Nam. Thiết Sư Nam chân vừa chạm đất thì hoàng hồn khi thấy có dị vật bay tới. Anh ta không dám xem thường, thổ kình đầy tay bắt lấy. Thiết Sư Nam vừa túm lấy dị vật thì không khỏi kinh hãi vì đây chính là trái tim còn nóng hổi của con sư tử xấu số. Tình huống vừa xong khiến những người có mặt trên khán đài ai nấy đều trợn tròn mắt kinh ngạc. Thật đáng kinh ngạc, chỉ với một chiêu này cao thấp đã rõ rồi. Xem ra đúng là Thiết Sư Nam đã thua không cửa bật rồi. Dị cảnh mà làm cho cả Thiết Sư Nam và mọi người có mặt ở giáo trường đều thất sắc kinh hãi đó không phải là Hoài không một chiêu giết sư tử, mà chính là việc Thiết Sư Nam sau khi tiếp quả tim hổ này đã không thể đứng vững mà bị đẩy văng bắn đi đến lún cả cửa của lồng sắt mới dừng lại được.
Những tên trưởng môn được mời đến xem náo nhiệt lại được một phen bàn tán đá miệng. Chỉ một quyền đã đánh bay Tim Sư Tử, tiểu tử Hoài Không này lại còn làm Thiết Sư Nam lui hơn một trượng. Sa môn chủ, xem ra đại hội lần này sẽ thành đại hội đồ sư luôn rồi. Phải, Thiết Sư Nam đúng là không biết lượng sức, e rằng cả đời này y cũng không thể trả được thù cho cha mình. Thấy chủ tướng bị đám người khách mời nói xấu, Kim Sư không nhịn nổi nữa liền lên tiếng quát nạt. Hừ, các ngươi được ăn, được uống, được xem náo nhiệt miễn phí nãy giờ mà không biết điều, miệng chó toàn phun ra những lời xỏ lá ba que. Kim Sư, bọn ta chỉ là nói ra sự thật thôi mà, sao lại nóng nảy quá vậy? Ngân Băng đứng cạnh lòng buồn rười rượi, ở dưới giáo trường thì chồng bị người ta đánh, còn bên trên thì lại nghe lời dè bỉu như vậy, bảo sao cô ta vui cho được. Sa môn chủ sau khi cự Kim Sư xong thì tiếp tục lên tiếng móc mỉa. Ta thấy người cũng là nhân tài đó, chi bằng theo 7 đại phái bọn ta đi, chắc chắn sẽ tốt hơn là chôn thây ở cái chuồng Sư Vương Bảo này. Không, Sư Vương Bảo chúng ta quyết không thể bại, bởi vì chúng ta vẫn còn một chiêu cuối cùng. Ngân Băng hai mày chau lại, đi cùng với lời nói cô ta liền đưa tay vào trong áo để lấy một thứ gì đó. Sư Nam, Sư Vương Bảo hôm nay buộc phải thắng, huynh hãy sử ra chiêu cuối cùng báo thù cho cha của huynh đi. Ngân Băng vừa la làng vừa ném ra một tấm vải đỏ về phía Thiết Sư Nam. Thiết Sư Nam giật nảy mình đi cùng vẻ mặt kinh ngạc, anh ta không thể tin người giục anh ta sử ra chiêu cuối cùng này lại chính là vị hôn thê của mình, nhưng sự thể đã tới nước này nên anh ta cũng không còn sự lựa chọn nào khác. Thiết Sư Nam đạp chân phóng lên chụp lấy tấm vải đỏ tươi mà Ngân Băng vừa ném ra, trên khán đài Tây Linh Tiếu Phật thấy vậy cũng phải chau mày. Chiêu cuối cùng ư, không lẽ tiểu tử này đã luyện thành được chiêu thú tâm nộ? Mọi hy vọng của Sư Vương Bảo giờ đã ký thác hết lên trên người của Thiết Sư Nam, trận chiến này anh ta không được thất bại, dù biết rõ thú tâm nộ là tuyệt chiêu không thể tùy tiện sử dụng, nhưng Thiết Sư Nam sau cùng cũng đã phải buộc bước lên trên con đường không có lối về này. Ý, sao lại phải dùng vải che mắt lại chứ? Nghe những người chứng kiến thắc mắc, Ngân Băng liền lên tiếng giải thích. Mãnh thú khi bị nhốt sẽ hung hãn hơn gấp trăm lần, bởi vì khi bị nhốt mãnh thú sẽ trút hết sức mạnh bản năng để phá chồm mà ra. Đúng như những gì Ngân Băng nói, mảnh vải đỏ này của cô ta sẽ nhốt Thiết Sư Nam vào trong bóng tối, biến anh ta trở thành con hùng sư bị nhốt không có lối thoát. Bóng tối bủa vây như cái lồng nhốt lấy tâm can của Thiết Sư Nam, nó kích phát sức mạnh thú tính của anh ta lên đến cực điểm, đây chính là điểm đáng sợ của thú tâm nộ. Sức mạnh cuồng thăng chảy đầy trong huyết quản, cơ thịt Thiết Sư Nam co thắt rồi trương phình ra, kinh khí như sóng chảo phá nát thiết hoàn trên cánh tay của anh ta, cho thấy một chiêu cuối cùng này không thể xem thường. Chiêu này khi giết xong địch cũng đồng thời sẽ bị phế bỏ một cánh tay, tên này thật quá cuồng rồi, dám bất chấp tất cả đem công lực toàn thân dồn hết vào một chiêu này. Hoài Không sẽ đối phó chiêu này thế nào đây trời? Nghe Vô Nhị kiến giải như vậy, Bạch Linh đứng cạnh cũng vã mồ hôi lo lắng tột độ. Nhưng khi những ánh mắt lo lắng nhìn về phía Hoài Không thì mọi người không khỏi bất ngờ. To be continued.